Các bé ơi, chúng ta cùng đọc bảng cộng 3 nhé. 3 cộng 0 bằng 3. 3 cộng 1 bằng 4. 3 cộng 2 bằng 5. 3 cộng 3 bằng 6. 3 cộng 4 bằng 7. 3 cộng 5 bằng 8. 3 cộng 6 bằng 9. 3 cộng 7 bằng 10. Các bé đọc lại một lần nữa nhé. 3 cộng 0 bằng 3. 3 cộng 1 bằng 4. 3 cộng 2 bằng 5. 3 cộng 3 bằng 6. 3 cộng 4 bằng 7. 3 cộng 5 bằng 8. 3 cộng 6 bằng 9. 3 cộng 7 bằng 10. Các bé đọc lại một lần nữa nhé. 3 cộng 0 bằng 3. 3 cộng 1 bằng 4. 3 cộng 2 bằng 5. 3 cộng 3 bằng 6. 3 cộng 4 bằng 7. 3 cộng 5 bằng 8. 3 cộng 6 bằng 9. 3 cộng 7 bằng 10. Các bé đọc lại một lần nữa nhé. 3 cộng 0 bằng 3. 3 cộng 1 bằng 4. 3 cộng 2 bằng 5. 3 cộng 3 bằng 6. 3 cộng 4 bằng 7. 3 cộng 5 bằng 8. 3 cộng 6 bằng 9. 3
cộng 7 bằng 10.